Xin trân trọng và kính mời các thi huynh thi hữu chúng ta cùng thưởng thức thi phẩm Nét đẹp tình nam, tác giả Nguyễn Ninh, qua giọng diễn ngâm Vân Hoàng. Anh về nhớ điệu hát văn, dòng ai trên bên đò quan ngọt ngào. Tình em tựa thể sông đào, sông Ninh sông đáy dạt dào. Người dãi nắng dầm sương, hoa tươi sang phố ngát hương em trồng. Tiếng chuông giáo sứ quay đồng, quyện vào tiếng máy dệt hồng. Sông Hồng cuồn cuộn ý thơ, nghĩa hưng hải hậu thuyền chờ ra khơi. Tình nam đổi mới dạng đi ngời, vun bồi truyền thông ngàn đời. Cha thiên trường hào khí Đông A, ngày nay tiếp bước đang đà đi lên. Anh về thăm đất yên, thấy chàng thợ mộc La Xuyên chuyên cần đồng ở thị trấn Lâm. Xe tơ cổ chất mấy đan thạch cầu, duyên thầm nón lá nghĩa châu. Xanh tươi cây cảnh sắc màu vị khen, quê em truyền thông nghề, công nông giữ trọn nếp lề ngàn xưa. Người quê giàu dãi nắng mưa, ruộng vườn chăm bón sớm trưa. Âm thầm vẹn nguyên cái nếp lam làm, tay xây đắp tình nam đẹp giàu. Một thi phẩm nói về quê hương đất nước rất là hay. Xin kính chúc tác giả ngày mới an khang và thịnh vượng.